Sau khi tích chập chuyển vị, bạn đã sẵn sàng đi sâu vào chi tiết của kiến trúc Unet. Trong video này, trước tiên hãy xem qua kiến trúc một cách nhanh chóng để xây dựng trực giác về cách Unet hoạt động. Và trong video tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau đi qua các chi tiết. Hãy cùng tìm hiểu. Đây là sơ đồ sơ bộ của chúng ta về kiến trúc mạng Nerzon cho phân đoạn ngữ nghĩa. Và vì vậy, chúng ta sử dụng các tích chập thông thường cho phần đầu tiên của mạng Nerzon. Và tương tự như các mạng Nerzon trước đó mà bạn đã thấy, phần này của mạng Nerzon sẽ nén hình ảnh. Bạn đã đi từ một hình ảnh rất lớn đến một hình ảnh mà chiều cao và chiều rộng của kích hoạt này nhỏ hơn nhiều. Vì vậy, bạn đã mất rất nhiều thông tin không gian vì kích thước nhỏ hơn nhiều, nhưng nó sâu hơn nhiều. Ví dụ, lớp giữa này có thể đại diện cho việc có vẻ như có một con mèo ở phần dưới bên phải của hình ảnh, nhưng thông tin không gian chi tiết bị mất vì chiều cao và chiều rộng nhỏ hơn nhiều. Sau đó, nửa sau của mạng Nerzon này sử dụng tích chập chuyển vị để phóng to kích thước biểu diễn, trở lại kích thước của hình ảnh đầu vào ban đầu. Bây giờ, hóa ra có một sửa đổi đối với kiến trúc này sẽ làm cho nó hoạt động tốt hơn nhiều. Và đó là điều sẽ biến điều này thành kiến trúc Unet. Đó là các kết nối tắt từ các lớp trước đó đến các lớp sau như thế này, để khối kích hoạt trước đó này được sao chép trực tiếp vào khối sau này. Vậy, tại sao chúng ta muốn làm điều này? Hóa ra là để lớp gần cuối cùng này quyết định vùng nào là mèo, hai loại thông tin rất hữu ích. Một là thông tin không gian cấp cao, thông tin ngữ cảnh cấp cao mà nó nhận được từ lớp trước đó. Ở đó, hy vọng rằng mạng Nerzon sẽ nhận ra rằng ở góc dưới bên phải của hình ảnh, hoặc có thể ở phần bên phải của hình ảnh, có một số thứ giống như mèo đang diễn ra. Nhưng cái còn thiếu là thông tin không gian rất chi tiết, rất nhỏ, vì tập hợp các kích hoạt ở đây có độ phân giải không gian thấp hơn. Chiều cao và chiều rộng chỉ là thấp hơn. Vì vậy, những gì kết nối tắt làm là nó cho phép mạng Nerzon lấy thông tin đặc trưng cấp thấp, độ phân giải rất cao này, nơi nó có thể nắm bắt cho mọi vị trí pixel, có bao nhiêu thứ có lông ở pixel này, và sử dụng kết nối tắt để chuyển trực tiếp đến lớp sau này. Và vì vậy, khoảng cách này, lớp này có cả thông tin không gian cấp cao, độ phân giải thấp hơn nhưng có ngữ cảnh, cũng như thông tin giống như kết cấu chi tiết hơn nhưng cấp thấp, để đưa ra quyết định về việc một pixel nhất định có phải là một phần của con mèo hay không. Trong video này, bạn đã thấy một trực giác ngắn gọn, cấp cao về cách Unet hoạt động. Hãy chuyển sang video tiếp theo để xem chi tiết về cách bạn có thể triển khai nó.